trong ngày hôm nay. Anh em nghệ sĩ đến đây hát bằng cái tình, cái thương mến thương mình của Giới Khánh Bình. Và là không có được tặng quà, có mình Ngân Tấn được tặng quà thôi. Áo này Ngân Tấn, Khánh Bình đã tặng cho Ngân Tấn. Đó, cho một tràng pháo tay đi à. Cái duyên và sợi dây chuyền này anh Chính Lộc tặng cho Ngân Tấn luôn. Hiểu không? Đó, cho nên tình thương mến thương đó là một tấm lòng Ngân Tấn xin ghi nhận và cảm ơn rất nhiều. Bây giờ để đáp lại tấm chân tình đó và gửi tặng cho tất cả quý anh khách ở đây, Ngân Tấn trước thì cũng chúc cho em Khánh Bình đi lưu diễn bên nước ngoài, bên Mỹ, được thượng lộ bình an, gặp được nhiều may mắn và nhiều show khán giả được yêu thích. Và bây giờ Ngân Tấn sẽ gửi đến một bài cũng rất là mới, Ngân Tấn mới sáng tác cách đây 2 ngày thôi. Một bài hát này rất nổi tiếng trong bộ phim mà ai cũng yêu thích, đó là bộ phim Đất Phương Nam. Một nhạc của Lưu Đức Vũ và Ngân Tấn chuyển thể qua cải lương, viết lời giọng cổ. Xin mời thưởng thức Tân Cổ Giao Duyên, Đất Phương Nam. Ồ, có ai muốn tặng gì cứ lên tặng Ngân Tấn à. Có lời rồi, áo với dây chuyền có lời rồi. Hòa ai về nơi đất phương Nam, cho tôi nhắn gửi, cho tôi nhắn gửi đôi lời nhớ thương. Tìm cho ngựa vì mà nở con đào biểu sông mà bờ xa, tí non sao tiếng nhạc kêu chiều. Nhìn anh sâu phương Nam tôi và theo thủy chiều, đã trải qua bao mùa mưa nắng, qua bao cuộc bể dâu, vẫn mang cho đời bài tình ca Đất Phương Nam. Let's go! Cần Thơ gạo cắn nước trong, ai đi đến đó lòng không muốn về. Ai về sông nước Hậu Giang một lần sẽ thấy rất hay tuyệt vời. Bên sông chiếc áo bà ba có người em gái đưa bà dễ thương. Còn em chở chú chân quân, chở cô cán bộ, chở anh hậu cần. Em ơi! Những ai đi về miền đất phương Nam, trời xanh mây trắng xôi dòng cửu Long Giang, ruộng lúa mênh mông rừng tràm bạc ngàn bát ngát, vừa xanh bao la một vùng rộng lớn Tân Trang, được đông đưa nhớ người xưa từng ở nơi đây khai quang mở đất. Đã trải qua bao mùa mưa nắng, qua bao cuộc đổi tay để đến hôm nay, xứ sở quê tôi trù phú phồn vinh, đất lành chim đậu muôn hoa đua nở, tôm cá đầy khoang, người dân với tấm lòng chân chất mãi dâng cho đời bài tình ca Đất Phương Nam anh dùng kiên cường. Dù ở phương xa nhắn ai đi về miền đất phương Nam, bao la rộng lớn mênh mông rừng tràm bát ngát dừa xanh đi. Ở nơi đây ngày xưa nước độc rừng thiên, mũi kêu như sáo thổi, đĩa lội tở bánh canh. Rồi nhờ ơn người mở đất khai quang, lập xóm lập làng để cùng nhau sinh sống. Em ơi, ai về có ai về với tôi, Đất Phương Nam bao la rừng tràm, trời xanh bát ngát đồng lúa vàng đang chín, miền đất quê tôi vì những dòi nắng trưa hè, quê tôi tiếng rì rào dễ thương.
biển sông sao bốn bề gió lòng, thuyền ai chui phương Nam trôi già lững lờ. Trôi về đâu theo dòng tiếng ai hò hò, miền phương Nam đậm đà chất phác, khách đến nhà lấy dịch lấy gà đại khách bằng nước mắt quê hương. Vũ tình vũ nghĩa người ơi, xin mời cạn chén không sai không về. Ông lão chèo đò ngân nghe lời ca tiếng hát, mặc cho dòng đời đưa đầy ngựa xu.